Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh em là người tôi không thể với tới, câu nói gây chấn động toàn bộ giới giải trí. Một đoạn ghi âm trong buổi phỏng vấn nội bộ bị rò rỉ chỉ đúng 19 giây, nhưng 19 giây đó đủ khiến Weibo nghẽn trong 4 phút. 3 triệu lượt tìm kiếm trong nửa giờ, 128 chủ đề nóng đồng loạt xuất hiện. Vì giọng của Lâm Canh Tân trầm khàn, thẳng thắn nói, Triệu Lệ Dĩnh là người tôi không thể với tới, ngay cả để làm bạn thân cũng khó, không một từ thừa, không một chút do dự, không giống lời thoại trong phim, không giống những câu trả lời xã giao thường thấy, đó là tiếng lòng thật, là lời của một người đàn ông đã kìm nén quá lâu. Buổi phỏng vấn này không phải dành cho truyền thông, chỉ là một buổi trò chuyện hậu kỳ, để đoàn phim làm tư liệu nội bộ. Phòng nhỏ, đèn vàng mờ, chỉ có vài người, và chính bối cảnh khép kín ấy khiến Lâm Canh Tân buông bức tường phòng vệ mà anh luôn dựng trước công chúng. Một MC nhẹ giọng hỏi, nếu phải miêu tả Triệu Lệ Dĩnh bằng một câu, anh sẽ nói gì? Anh cúi đầu, tay siết lại thành nắm, ánh mắt thoáng run, rồi anh nói câu khiến cả ekip chết lặng, tôi không thể với tới cô ấy. Nó không phải lời phũ phàng, không phải lời trốn tránh, mà là nỗi bất lực mềm mại nhất. Một giám chế trong đoàn nói riêng, Lâm Canh Tân không phải người tự ti, nhưng khi nói về Triệu Lệ Dĩnh, anh ấy luôn có cảm giác không xứng, và đó chính là điểm bắt đầu của bi kịch dịu dàng này. Triệu Lệ Dĩnh từ xuất phát điểm thấp, vươn lên từng bước, trở thành nữ hoàng rating, diễn viên quốc dân, minh tinh có sức ảnh hưởng bậc nhất châu Á. Cô là ánh sáng rực rỡ, đi tới đâu cũng được chú ý. Còn Lâm Canh Tân, thành công, nhưng trầm lặng, anh chưa bao giờ thích spotlight, anh đứng sau nhiều hơn đứng trước, trong trái tim anh luôn tồn tại khoảng cách. Cô ấy bay cao, tôi chỉ đang đi bộ dưới đất. Những ai từng làm việc với Triệu Lệ Dĩnh đều nói cô ấy mềm mại nhưng có ranh giới rõ ràng, cô ấy tốt bụng nhưng khó mở lòng. Với một người như vậy, để bước vào trái tim cô không hề dễ. Một stylist thân thiết chia sẻ, người mà đã trải qua đổ vỡ sẽ rất cẩn trọng. Cô ấy không muốn sự nghiệp bị ảnh hưởng bởi tình cảm. Lâm Canh Tân hiểu rõ điều này, thậm chí hiểu hơn bất kỳ ai, và chính sự hiểu ấy khiến anh càng cảm thấy với không tới. Từ Sở Kiều Truyện đến những dự án sau này, nhiều người trong đoàn ghi nhận họ ăn ý với mức không cần nói cũng hiểu. Lâm Canh Tân chỉ cần liếc qua là biết Triệu Lệ Dĩnh mệt hay đói, cô ấy chỉ cười nhẹ là anh biết tâm trạng cô thay đổi. Họ có thứ chemistry hiếm gặp, không ồn ào, không cố tình, không phô trương, nhưng vô cùng mãnh liệt. Có lần trong hậu trường, đạo diễn hỏi, hai người thân nhau như vậy, có khi nào nghĩ tới chuyện khác không? Triệu Lệ Dĩnh chỉ khẽ cười. Lâm Canh Tân quay mặt đi, người ta nói ánh mắt anh lúc đó buồn lạ. Nhiều người nghĩ rằng nếu không thể yêu thì có thể làm bạn thân, nhưng với Lâm Canh Tân, điều đó không hề đơn giản. Vị đạo diễn từng hợp tác nói, cảm xúc của Lâm Canh Tân dành cho cô ấy đã vượt xa tình bạn. Ở mức đó, làm bạn thân chỉ khiến cả hai đau hơn. Triệu Lệ Dĩnh rất được quan tâm, bất cứ tương tác nào đều có thể gây tranh cãi, nếu họ thân quá mức, cả hai sẽ trở thành tâm điểm bàn tán. Anh nói trong một đoạn phỏng vấn khác, tôi không muốn gây phiền cho cô ấy, thế nên anh đứng xa hơn, luôn giữ ranh giới để bảo vệ cô, và chính ranh giới đó khiến anh cảm thấy mình không đủ tư cách làm bạn thân. Nhưng anh lại không thể nói gì về cảm xúc thật của mình. Sao? Một người thân cận với đoàn cho biết anh ấy thích cô ấy từ lâu, nhưng không bao giờ dám nói. Bạn thân mà không thể nói thật thì rất khó duy trì, đó là lý do anh nói câu ấy, kể cả làm bạn thân cũng khó, vì yêu khiến mọi thứ trở nên phức tạp. Trong những năm hợp tác, có những giây phút khiến Lâm Canh Tân nhận ra khoảng cách giữa họ lớn hơn anh tưởng. Một nhân viên kể, lúc tiệc tổng kết, fan vây kín Lệ Dĩnh, cô ấy nở nụ cười rực rỡ, còn Lâm Canh Tân chỉ đứng xa nhìn, như thể không thuộc về thế giới ấy. Trong hậu trường buổi quay đêm, fan chụp được cảnh Triệu Lệ Dĩnh ngủ quên khi đang ngồi, Lâm Canh Tân khoác áo lên vai cô rất nhẹ, sau đó anh lùi lại 2 bước, sợ người khác nhìn thấy. Nếu đó là bạn thân, anh chẳng cần lùi lại. Một nữ đạo diễn nói, ánh mắt anh ấy mỗi khi nhìn cô, không giống ánh mắt của một người bạn. Lâm Canh Tân không phải kiểu đàn ông dễ rung động, anh cứng rắn, lý trí, kín đáo, nhưng khi yêu, anh yêu rất sâu. Một người bạn cũ nói, anh ấy thuộc kiểu, một khi đã thích ai thì rất khó thích người khác. Triệu Lệ Dĩnh là người khiến anh tôn trọng, ngưỡng mộ, lo lắng và luôn muốn bảo vệ, nhưng những điều ấy, anh chỉ dám giữ trong lòng. Có lần uống chút rượu, anh nói với quản lý, cô ấy tốt đến mức khiến tôi không dám lại gần. Nhiều người nghĩ yêu đơn phương là đau, nhưng yêu mà phải giấu còn đau hơn. Anh muốn quan tâm nhiều hơn nhưng sợ bị hiểu sai. Triệu Lệ Dĩnh từng có quá nhiều tin đồn, anh không muốn trở thành gánh nặng. Anh muốn lại gần nhưng sợ cô khó xử, vì cô đã có hành trình riêng, có con, có sự nghiệp, có những vết thương trong lòng. Anh muốn nói thật nhưng sợ mọi thứ sụp đổ. Một câu nói có thể khiến tình bạn mất, mối quan hệ công việc rạn nứt, công chúng dậy sóng. Chính vì vậy mà anh chọn yêu lặng, yêu từ xa, yêu nhưng không dám gọi tên. Trong phần cuối buổi phỏng vấn nội bộ, Lâm Canh Tân nói thêm, giọng trầm xuống, cô ấy xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. Tôi không chắc mình có thể điểm không hoàn hảo, cuộc đời không cho họ một cơ hội thật sự. Còn câu kể cả làm bạn thân cũng khó là vì tình cảm anh dành cho cô vượt xa tình bạn. Càng thân, anh càng đau, càng gần,
anh càng phải kìm nén, đó là mối quan hệ đẹp nhưng mong manh, gần nhưng không chạm được, thương nhưng không giữ được, hiểu nhưng không thể nói, quan tâm nhưng phải đứng xa, một bi kịch mềm nhưng đẹp, một câu chuyện không có hồi kết, nhưng lại khiến người ta nhớ mãi. Nỗi lòng không thể chạm đến của Lâm Canh Tân. Buổi tối hôm đó, sau buổi phỏng vấn đầy ẩn ý, Lâm Canh Tân trở về căn hộ của mình ở Thượng Hải. Ánh đèn vàng hắt xuống phòng khách, tạo nên không khí vừa ấm vừa lặng. Anh treo áo khoác lên giá, bước chậm rãi đến cửa sổ lớn nhìn xuống thành phố rực sáng, nhưng tâm trí lại không hề đặt ở khung cảnh ấy. Trong đầu anh chỉ vang lên duy nhất một câu mà chính anh đã lỡ nói ra trước hàng triệu người. Triệu Lệ Dĩnh là người tôi không thể với tới, kể cả làm bạn thân cũng khó. Khoảnh khắc ấy, anh biết mình không thể tu lại lời nói nữa. Nhưng kỳ lạ thay, anh cũng không muốn rút lại, bởi đó chính là sự thật anh đã che giấu quá lâu. Ngồi xuống ghế sofa, anh ngả đầu ra sau, đôi mắt nhìn lên trần nhà đầy mệt mỏi. Anh nhớ lại những lần hợp tác, những khoảnh khắc hậu trường, những buổi tập thoại giữa đêm khuya, họ từng cười cùng nhau, giận dỗi nhau vì những cảnh quay khó, thậm chí từng im lặng cạnh nhau suốt nửa tiếng chỉ để cảm nhận nhịp thở của nhân vật. Nhưng càng gần, anh lại càng nhận ra một điều đau lòng, cô ấy càng sáng rực bao nhiêu, anh càng cảm thấy mình bị bỏ lại phía sau bấy nhiêu. Không phải vì anh kém, mà vì Lệ Dĩnh quá mạnh mẽ, quá độc lập, quá kiên cường. Cô có cả một thế giới mà anh luôn cảm giác mình chỉ đứng ở cửa, nhìn vào, không đủ can đảm bước vào. Từng có lúc anh muốn nói ra, em có thể dựa vào anh một lần được không? Nhưng anh không dám, bởi anh biết cô ấy đã quen tự đứng trên đôi chân của mình. Điện thoại bất chợt sáng lên, thông báo Weibo bùng nổ, Lâm Canh Tân lại nói lời mập mờ về Triệu Lệ Dĩnh, cặp đôi Sở Kiều chuyện có gì đây? Anh ấy đang ẩn ý điều gì? Anh nhìn lướt qua, khóe môi khẽ cong thành một nụ cười chẳng biết nên buồn hay nên vui. Nếu fan nghĩ anh nói mập mờ, thì họ không biết rằng đó chưa đến 1 tháng 10 những gì anh đang giấu trong lòng. Anh đã từng thử rời bỏ cảm xúc đó, đã từng cố gắng hẹn hò người khác, nhưng mỗi lần trái tim dường như mở ra, chỉ cần thấy một tấm hình của cô, nghe một đoạn phỏng vấn của cô, mọi cố gắng đều sụp đổ. Cô như một ngọn đèn luôn sáng, còn anh mãi chỉ là người đứng từ xa ngước nhìn. Buổi tối, anh mở lại những hình ảnh hậu trường cũ, có khung hình Lệ Dĩnh đang cười ngả vào vai anh khi quay xong cảnh hành động. Có khoảnh khắc cô chậm rãi chỉnh lại áo cho anh vì anh mải thoại đến mức quên mất mình bị giật bung úp. Những chi tiết nhỏ ấy, với cô có thể chỉ là một phần công việc, nhưng với anh, chúng trở thành những mảnh ký ức không thể nào quên. Anh khẽ nói với chính mình, nếu được làm bạn thân, cũng là một loại hạnh phúc, nhưng câu nói ấy lại nghẹt ngang cổ họng, bởi anh hiểu rõ, không phải anh không muốn làm bạn, mà là anh không cam tâm chỉ làm bạn. Vì thế, anh đành chọn cách giữ khoảng cách để không phải nhìn cô tiến vào cuộc đời ai khác một cách quá rõ ràng. Ngày hôm đó, khi cả hai cùng tham gia lễ trao giải, có một khoảnh khắc Lệ Dĩnh bước xuống bậc thềm và bất ngờ vấp ngã nhẹ. Bản năng nhanh hơn lý trí, Lâm Canh Tân lập tức lao đến, đưa tay đỡ cô. Dưới ánh đèn flash chớp liên tục, cô nhìn anh, đôi mắt ngỡ ngàng, miệng mím lại như để che sự ngượng ngùng. Anh chỉ nói một câu rất nhẹ, em không sao là được, nhưng trong ánh mắt của anh lúc ấy, có quá nhiều điều chưa bao giờ nói thành lời. Khoảnh khắc ấy bị hàng trăm fan ghi lại, cộng đồng mạng bùng nổ, tất cả đều nghĩ đó chỉ là một hành động ga lăng. Nhưng chỉ có anh biết đó là thói quen đã ăn sâu vào trong tim, dù không thể chạm vào cô, nhưng anh vẫn luôn muốn bảo vệ cô theo bản năng. Người không thể với tới không phải vì khoảng cách, mà vì trái tim. Trong đêm yên tĩnh, Lâm Canh Tân cầm ly trà nóng, đứng tựa vào lan can ban công. Gió thổi nhẹ làm mái tóc anh khẽ rối, anh nhắm mắt, tự hỏi một câu đơn giản mà đau lòng. Chúng ta là gì của nhau, bạn bè, đồng nghiệp hay một ký ức đẹp nhưng không bao giờ có thể tiến thêm? Anh mở mắt nhìn bầu trời, em là người tôi không thể với tới. Không phải vì em quá cao, mà vì tôi sợ nếu đưa tay chạm vào, mọi thứ sẽ biến mất. Đó không phải là tình yêu không có hy vọng, mà là tình yêu quá sâu, khiến người đàn ông mạnh mẽ như anh cũng không dám tiến lại gần.